Xin chào tất cả các bạn, mình là Sơn Nguyễn và trên tay mình hiện tại đang là chiếc gimbal Crane 3, một trong những chiếc gimbal hot nhất hiện tại. I finally stopped running now. With you I found my peace somehow. Let go of every thought that was holding me back. Crane 3 ở thị trường Việt Nam có giá khoảng 20 triệu đồng. Và nếu như ở trên thị trường quốc tế thì giá của em nó khoảng 899 đô. Một vài thông tin của Crane 3 thì Crane 3 có trọng tài là 4,5 kg, một trong những chiếc gimbal mạnh mẽ nhất hiện tại. Và Crane 3 có thời lượng pin theo mình test thực tế thì khoảng 10 đến 12 tiếng, tùy theo thiết bị mà bạn đang sử dụng có nặng hay không. Crane 3 được thiết kế với hai báng tay cầm. Tay cầm thứ nhất ở phía dưới có thể xòe ra chân tripod, rất tiện lợi nếu như các bạn đang có những cái set quay dài mà các bạn cần nghỉ ngơi thì các bạn có thể xòe ra, làm chân tripod đặt xuống đất và nghỉ ngơi ngay tại chỗ. Điểm đặc biệt của Crane 3 là báng tay cầm thứ hai thiết kế được đặt ra đằng sau, rất tiện lợi để các bạn sử dụng gimbal với hai tay dùng một thời gian lâu sẽ không bị mỏi. Crane 3 có 3 trục cân chính, trục thứ nhất, trục thứ hai và trục thứ ba. Trên mỗi trục đều có những cái chốt khóa giúp cho các bạn có thể cân gimbal dễ hơn, và ngoài ra các bạn có thể cố định lại các cái chốt này để nhét gimbal vào ba lô hoặc vali. Mà đằng sau của gimbal sẽ có một màn hình hiển thị thông tin chế độ hiện tại của gimbal và thời lượng pin. Crane 3 đã được tích hợp sẵn các cổng kết nối HDMI và camera control. Vì vậy các bạn có thể điều chỉnh thông số của camera ngay trên gimbal và không cần phải đụng vào camera. Ở phía bên trái của bảng tay cầm thứ hai thì sẽ có một loạt các nút điều chỉnh các chế độ như Follow, POV, Reposition. Ở ngay vị trí phía trước thì có thêm nút điều chỉnh Zoom in và Zoom out. Ngay phía trên bảng tay cầm thứ nhất sẽ có nút điều chỉnh chế độ Lock và Pen Follow. Phía đằng sau sẽ có thêm một núm xoay để điều chỉnh Pen Follow theo ý của các bạn. Phía bên trái của Crane 3 sẽ có một nút nguồn. Và ngoài ra sẽ có một cái núm cực kỳ to ở đây dùng để Follow Focus. Và phiên bản mình đang có hiện tại ở đây là phiên bản rút gọn, sẽ không có Follow Focus và cũng như không có bảng tay cầm điện thoại. Mình thường sử dụng Auto Focus, và nếu như có cần Follow Focus thì mình cũng sẽ điều chỉnh ngay trên lens, chứ mình không cần phải sử dụng trên gimbal. Ngoài ra về bảng treo điện thoại, thông tin được hiển thị trên điện thoại của bạn sẽ có một độ trễ nhất định, và mình cực kỳ không thích điều này. Nói sơ qua về thông số thế là đủ rồi. Bây giờ các bạn hãy cùng mình ra ngoài và trải nghiệm thực tế nhé. Ok, bây giờ mình sẽ test cái gimbal này thì mình sẽ nhờ An dùng điện thoại để quay lại lúc mình đi và lúc mình chạy để xem là cái gimbal này nó có đủ hiệu quả hay không. I finally stopped running now. With you I found my peace somehow. Let go of every thought that was holding me back. Yeah, I'm in love with you in every way. That joy you give me every day makes me forget that I was troubled before. Don't know if I'm dreaming, I'm slipping away. I hear your sweet voice, then I see your face. Crane 3 có 5 chế độ chính. Chế độ đầu tiên là chế độ Lock. Ở chế độ này dù bạn xoay hay đưa gimbal như thế nào thì Crane 3 cũng sẽ giữ nguyên góc máy của bạn. Chế độ tiếp theo là chế độ Follow. Ở chế độ này, bạn được quyền chỉnh góc ngang và thẳng của gimbal. Chế độ Pen Follow. Ở chế độ này bạn chỉ có thể chỉnh góc ngang của gimbal, còn về góc thẳng thì giữ nguyên. Chế độ POV. Chế độ này là chế độ đầy đủ quyền kiểm soát góc máy nhất. Không chỉ ngang và thẳng, bạn còn có thể chỉnh độ nghiêng của gimbal. Chế độ Vortex. Chế độ này sẽ giúp bạn có những cảnh quay 360 độ cực kỳ đặc biệt. Sau khi xem clip test thực tế, các bạn cảm thấy như thế nào? Cá nhân mình thì khá là hài lòng với em nó. Một vài điểm chính mà mình không thích ở trên Crane 3 đó là về bàn tay cầm thứ hai này. Lúc đầu họ thiết kế làm cho mình cảm giác như có thể tháo ra hoặc có thể xoay được nó, nhưng mà không. Đây chỉ là một phần nhựa cứng và nó đã được cố định. Điều này rất bất tiện, tại vì khi mà các bạn không muốn đem vali của Zhiyun và các bạn muốn nhét gimbal vào trong ba lô của các bạn đem đi du lịch thì Crane 3 rất là tốn diện tích, vì cái bàn tay cầm thứ hai này không thể thu gọn vào được. Đây các bạn nhìn. Điểm mình không thích thứ hai nữa đó là về cân nặng của nó.
Crane 3 không được nhẹ cho lắm so với những chiếc gimbal mà mình đã sử dụng, nhưng về hiệu năng thì mình không thể chê Crane 3 ở một điểm nào hết. Tổng kết lại thì đây là một sản phẩm tốt, mình sẽ sử dụng nó với những project cần độ tỉ mỉ và chất lượng cao, còn nếu để đem du lịch hay sử dụng hàng ngày thì không. Đây là sản phẩm mình tự bỏ tiền ra nên clip review này là cảm nhận thật của mình. Đây là video review chi tiết chiếc Crane 3. Nếu các bạn thích hãy like, share, subscribe để ủng hộ channel của mình. Mình là Sơn Nguyễn và sắp tới mình sẽ làm thật nhiều clip hướng dẫn chụp ảnh, quay phim và review thêm đồ công nghệ rất là nhiều. Mong là các bạn sẽ ủng hộ mình. Mình cảm ơn.